Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay thì mình có chia sẻ tới bạn một số cách để chúng ta có thể nhận biết được là chiếc xe của các bạn sau một thời gian sử dụng đi thì nó sẽ xảy ra cái tình trạng là hụt hơi và đi xe không bốc. Hôm nay thì mình có tháo cái xe này ra và mình chia sẻ tới bạn những cái phương pháp kiểm tra như thế này. Ở đây là mình đã tháo được cái bơm xăng này ra rồi. Đây chính là cái bơm xăng ở trên một số dòng xe tay ga nha các bạn. Và mình tháo cái bình xăng này ra đây các bạn. Đấy. Thì các bạn khi đổ nguyên liệu đi thì các bạn thấy nó bị hụt ga thì cái nguyên nhân tại sao lại như vậy? Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ tới các bạn. Đây, các bạn có thể quan sát thấy ở trên cái bơm xăng này sẽ có một cái nọc xăng. Sau một thời gian sử dụng thì cái nọc xăng này nó sẽ bị bẩn. Đấy, đóng cặn rất là nhiều. Cái nọc xăng này nó giống như kiểu là một cái lá gan ở trên cơ thể con người các bạn. Nó có nhiệm vụ là nọc. Thì ở đây là cái nọc xăng thì nó sẽ nọc nguyên liệu xăng, nọc tất cả những cái tạp chất ví dụ như là cặn bẩn để hút xăng lên, đưa vào buồng đốt động cơ để đốt cho nó sạch nha các bạn nhé. Thì cái nhiệm vụ của cái nọc xăng này nó là như vậy. Tại vì trong cái bình xăng của chúng ta khi sử dụng thì cái bình xăng này nó được làm bằng kim loại thì cũng không thể nào tránh được cái tình trạng là xảy ra cái rỉ sét màu nâu và có những cái cặn bẩn khác. Trong quá trình các bạn đổ xăng thì khi đổ xăng thì đôi khi cũng sẽ bị nhiễm một số tạp chất. Đấy. Thì cái nọc xăng này nó có nhiệm vụ như vậy. Còn đây là cái bơm xăng thì cấu tạo của nó rất là đơn giản thôi. Đây là cái phao xăng để báo cho chúng ta biết là khi bình xăng đầy hoặc là bình xăng hết. Còn cái phần bên trong nó chính là bơm xăng để bơm và phun xăng vào phần động cơ thông qua một cái bộ phận nữa gọi là kim phun. Đây nhá, sau đây mình sẽ chỉ cho các bạn cái kim phun ở đâu. Thì cái kim phun ở đây thì nó ở ngay vị trí phần cổ hút của cái xe máy này. Mình sẽ tháo hai con ốc ra cho các bạn thấy. Trên cái kim phun này thì nó sẽ có cái đường ống dẫn xăng từ bơm xăng dẫn tới. Ở đây mình sẽ tháo ra cho các bạn xem nhé. Đây chính là cái kim phun của chúng ta. Sau một thời gian sử dụng lâu dài thì cái kim phun này nó cũng rất là bị bẩn các bạn. Bám rất nhiều những cái cặn bẩn ở đây. Thì các bạn có thể xúc rửa nó đi. Các bạn có thể sử dụng xăng các bạn rửa. Và dùng bình xịt các bạn xịt sạch đi. Hôm nay thì mình làm một cái video để hướng dẫn các bạn cách kiểm tra để chúng ta có thể biết được một số cái phương pháp của chúng ta xúc rửa những cái bộ phận gì ở trên cái xe máy này. Thì khi xe xảy ra tình trạng như vậy sau thời gian sử dụng thì các bạn sẽ kiểm tra kim phun này, kiểm tra nọc xăng này và các bạn sẽ thay thế nọc xăng đi. Còn kim phun thì vệ sinh lại và xúc rửa lại là được nha các bạn nhé. Ở những video sắp tới thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chế tạo ra những cái dụng cụ đơn giản để xúc rửa được cái kim phun này. Video ngày hôm nay thì mình giới thiệu các bạn những các chi tiết cơ bản nhất để chúng ta có thể nhận biết và sửa chữa nó. Còn cái nọc xăng này thì các bạn cần thay mới nhé. Tại vì nọc xăng này là quá nhiều cặn bẩn rồi. Đấy, sau một thời gian thì nên thay mới đi. Còn kim phun này thì xúc rửa lại. Đấy. Nếu mà các bạn không xúc rửa cái nọc xăng này hoặc là kim phun này, quan trọng nhất là cái nọc xăng này. Khi quá trình sử dụng một thời gian ấy thì nó bị tắc và bẩn thì xăng không hút lên được và dẫn tới khi xăng bơm vào buồng đốt bị ít các bạn. Thì nó sẽ xảy ra cái tình trạng là thiếu xăng và bị hụt ga đó các bạn. Đi xe rất là yếu và nóng máy. Đó. Còn cái bình xăng này, nếu mà các bạn kiểm tra thấy nó rất nhiều những cái mảng bám màu nâu thì các bạn có thể xúc cái bình xăng này đi. Còn nếu bình xăng này các bạn nhìn thấy bên trong mà không có bám cặn màu nâu nhiều ấy, thì có thể tiếp tục thay nọc xăng và sử dụng được bình thường như bạn nhé, không có vấn đề gì cả. Sau khi các bạn thay được cái nọc xăng này thì xe các bạn sẽ chạy rất là ổn định. Đấy.
Cái xe này thì mình đã tháo vỏ ra trước rồi. Nếu mà các bạn muốn tháo thì các bạn có thể tự tháo xe của nhà mình ra để chúng ta kiểm tra và thay thế cái nọc xăng này nhé. Với cái phương pháp thay thế nọc xăng này thì đơn giản hơn so với lại là xúc kim phun. Nhưng mình nghĩ là thay thế cái nọc xăng này thì nó sẽ ổn định hơn rất là nhiều. Hoàn toàn ai có thể tự làm được tại nhà, khi các bạn chỉ cần tháo cái vỏ này ra và xoáy mấy con ốc là làm được các bạn nhé. Ngày hôm nay thì mình chia sẻ sơ qua một chút về một số cái nguyên nhân, và có một số nguyên nhân nữa nhưng mà do hạn chế nên mình không tiết lộ ở đây được, thì các bạn thông cảm cho mình. Còn khi bạn cần hỗ trợ gì có thể liên hệ với mình qua đường link trong phần mô tả. Mình sẽ vào và xem và hỗ trợ cho các bạn về cách khắc phục trên chiếc xe máy của bạn tại nhà một cách miễn phí, bạn đỡ phải mang ra thợ. Đó. Video ngày hôm nay thì mình chia sẻ nhỏ nhỏ tới các bạn. Hy vọng thì cái phần video này sẽ hữu ích cho các bạn trong cuộc sống khi xe của các bạn đang tình trạng bị hụt ga và một số nguyên nhân của nó. Đấy, bạn có thể khắc phục được. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy nhấn like và chia sẻ cho bạn bè, và đừng quên nhấn nút subscribe đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sắp tới. Bye bye.